Trong truyền thuyết có một câu chuyện nói rằng con báo đầu tiên đặt chân lên thảo nguyên, cảm thấy cô đơn, nó bắt đầu chạy qua vùng đồng bằng để tìm kiếm đồng bào của mình. Sau đó nó nhìn thấy những con mèo lớn và chạy tham gia cùng họ. Một trong số họ lớn hơn nhiều gầm lên: "Bạn là ai? Bạn muốn gì?" "Tôi ở một mình và tôi đang tìm kiếm những người bạn cùng loại. Hãy trả lời câu hỏi này." Báo Zepa: "Bạn không phải là sư tử. Bạn nhỏ quá gầy và móng vuốt của bạn sẽ không rút lại được. Bạn không phải là mèo, bạn là con chó." Báo Zepa không hài lòng đi tìm con chó và chạy về phía một nhóm chó hoang. Thủ lĩnh của đàn hét lên là An: "Bạn muốn gì?" Sau đó báo Zepa kể lại cuộc gặp gỡ của cô với sư tử, nhưng bầy bắt đầu hú lên: "Bạn không phải là chó. Hãy nhìn cái đầu tròn của bạn, cái lưỡi của bạn và cái đuôi dài. Bạn là một con mèo săn." Cô bỏ đi và rồi nằm xuống dưới gốc cây keo. Cô ấy cảm thấy buồn đến mức cô ấy bắt đầu kêu lên, bắt đầu khóc. Và nước mắt của cô ấy ướt đẫm bộ lông. Khi ánh sáng mặt trời hòa vào đồng cỏ yên bình, một kẻ săn mồi ẩn núp kiên nhẫn chờ đợi khoảnh khắc hoàn hảo trong tích tắc. Đồng cỏ thanh bình biến thành đường đua hung dữ và không khoan nhượng. Báo Zepa, thợ săn đất nhanh nhất trên trái đất, bùng nổ hành động. Nhưng hành trình sinh tồn của vua tốc độ này đòi hỏi nhiều hơn là sự nhanh nhẹn. Nó đòi hỏi thời gian, khả năng phục hồi và trí tuệ đáng kinh ngạc. Chào mừng đến với hành trình báo Zepa chúa tể tốc độ trên thảo nguyên. Bình minh ló dạng trên bầu trời phía bắc, nơi động vật hoang dã chuẩn bị tinh thần cho cuộc chiến sinh tồn bất tận mà một con báo Zepa đã phát hiện ra. Bữa tối cho con của cô ấy, một mình và con mồi bất cẩn trong sự tĩnh lặng của đồng cỏ. Cô ấy và đàn con của mình vẫn ẩn núp chờ đợi khoảnh khắc hoàn hảo để tấn công. Chỉ trong 3 giây ngắn ngủi, báo Zepa tăng tốc từ 0 đến 60 mph, cơ thể mảnh mai và đôi chân dài đẩy cô ấy về phía trước trong một chạy nước rút với quyết tâm không ngừng nghỉ. Mỗi bước tiến mạnh mẽ sẽ thu hẹp khoảng cách, dập tắt cơ hội của con mồi trốn thoát. Nhưng chỉ tốc độ thôi là không đủ. Hành trình của báo Zepa sự sống còn là một cuộc thập tự chinh gian khổ, nơi cô phải đối mặt với thực tế khắc nghiệt của Savan và chống lại những kẻ thù đáng gờm và đảm bảo sự sống còn của cô bằng sự tận tụy. Đồng cỏ châu Phi trải dài vô tận đến tận chân trời, một sân khấu rộng, lớn, vẻ đẹp và những nguy hiểm tiềm ẩn. Khi những tia nắng đầu tiên chiếu sáng, Savannah, một hình dáng thanh mảnh, xuất hiện im lặng như một làng éo thoảng qua. Con báo báo thường được mệnh danh là siêu xe sống của thiên nhiên, thống trị những vô tận này. Chúng là bậc thầy về tốc độ, chinh phục của không gian và thời gian, nhưng ở đây sự sống còn phụ thuộc vào từng giây thoáng tốc. Độc chỉ là một phần của câu đốt. Mỗi bước sải chân của báo Zepa là minh chứng cho sự hoàn hảo của thiên nhiên. Vận tốc đáng kinh ngạc của chúng không chỉ là một feat sức mạnh cơ bắp mà là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa. Báo Zepa, động vật trên cạn nhanh nhất trái đất, có thể đạt tốc độ lên tới 75 mph trong thời gian ngắn, nhanh hơn hầu hết các siêu xe hiện đại. Chỉ trong 3 giây, nó có thể tăng tốc từ 0 đến 60 km, một tốc độ mà ngay cả xe đua F1 cũng ghen tị. Đằng sau tốc độ phi thường này là một cơ thể được thiết kế để đạt đến sự hoàn hảo. Đôi chân dài khỏe mạnh, hoạt động như lò xo đẩy, mỗi bước đi lên đến 20 đến 25 feet. Cột sống linh hoạt, hoạt động như một cây cung lưu trữ và giải phóng năng lượng. Với mỗi cú nhảy trong 1 giây, báo Zepa có thể thực hiện tới 4 bước, mỗi bước bùng nổ với sức mạnh phi thường. Nhưng điều thực sự khiến báo Zepa trở nên khác biệt là móng vuốt của nó không giống như sư tử hoặc báo hoa mai. Móng vuốt của báo Zepa không thể thu lại hoàn toàn, mà vẫn lộ ra hoạt động giống như những chiếc đinh trên giày của vận động viên điền kinh, cung cấp độ bám quan trọng trong tốc độ cao, đuổi theo cái đuôi dài tới 30 cm.
hoạt động như một bánh lái, đảm bảo sự cân bằng trong những khúc cua gấp và thay đổi đột ngột hướng báo Zepa. Không chỉ dựa vào sức mạnh thô, mà còn tối ưu hóa mọi chuyển động bằng hơi thở chính xác. Mỗi bước nhảy được đồng bộ hóa với chức năng phổi mạnh mẽ. Như thể phổi của nó là máy nén khí, cung cấp oxy cho các cơ với hiệu suất tối đa. Trái tim mạnh mẽ của nó bơm nhanh chóng duy trì cơ thể trong những khoảnh khắc truy đuổi căng thẳng nhất. Nhưng tốc độ này phải trả giá chỉ sau 20 đến 30 giây chạy nước rút nhiệt độ thể của báo Zepa tăng mạnh, buộc nó phải dừng lại và thở hổn hển để tránh bị quá nóng mỗi lần săn đuổi. Một canh bạc nếu cuộc săn không thành công, báo Zepa không chỉ mất con mồi mà còn năng lượng quý giá, gây nguy hiểm cho sức khỏe và thành công của tương lai cuộc săn. Trong vũ điệu không khoan nhượng của Savannah, tốc độ là vũ khí lớn nhất của báo Zepa, nhưng sự sống còn đòi hỏi nhiều hơn. Thứ nó đòi hỏi sức bền chiến lược và sự cân bằng tinh tế giữa rủi. Phần thưởng phạm vi của báo Zepa từng trải dài từ đồng cỏ rộng lớn của châu Phi đến sa mạc khô cằn của Iran ngày nay. Tuy nhiên, chúng chiếm chưa đến 280.000 dặm vuông, ít hơn 10% môi trường sống lịch sử của chúng. Namibia thường được gọi là nhà của báo Zepa. Vẫn là thành trì lớn nhất của loài này, nơi có hơn 50% quần thể ở Kenya và Tanzania, và các khu bảo tồn như Công viên Quốc gia Kruger và Masai Mara, cung cấp cho loài báo không gian để thể hiện tốc độ đáng kinh ngạc của chúng trong những cuộc săn ngoạn mục. Tuy nhiên, không phải tất cả các khu vực đều có những cơ hội như vậy ở Tây Phi. Những nơi như nó hiện chỉ hỗ trợ một số lượng nhỏ báo Zepa sống sót trong môi trường. Khu bảo tồn thiên nhiên quốc gia Tuma, những tàn tích cuối cùng của những gì từng là một loài báo Zepa rộng lớn. Báo Zepa cần là thức ăn chúng cần, không gian, đồng cỏ savanna với cỏ, độ cao từ 12 đến 20, tạo nên môi trường sống lý tưởng ở đây. Báo Zepa có thể ẩn núp và sau đó lao về phía trước như gió bằng tốc độ của chúng để hạ gục con mồi, nhưng không phải tất cả các môi trường đều hoàn hảo. Ở các vùng đất khô hạn của Namibia, nơi nước khan hiếm, báo Zepa dựa vào độ ẩm từ con mồi để sống sót trong những khu rừng thưa thớt yên tĩnh. Với thảm thực vật rậm rạp hạn chế khả năng chạy với tốc độ tối đa, khiến chúng dễ bị tổn thương trước những kẻ săn mồi lớn hơn như sư tử và linh cẩu. Sự sống còn của loài báo Zepa phụ thuộc vào sự cân bằng giữa tốc độ và sự kiên nhẫn, và giữa đồng cỏ rộng mở và nguồn thức ăn ngày càng khan hiếm. Nguồn hành trình sinh tồn của loài báo Zepa ở châu Phi là một câu chuyện chứa đầy những thách thức to lớn từ khi sinh ra đến khi trưởng thành. Mỗi cá thể phải đối mặt với vô số thử thách. Thiên nhiên trình bày khi những cơn mưa đầu mùa rơi xuống Savannah. Chúng đến như một lời hứa về sự đổi mới. Mỗi giọt nước lấp lánh dưới ánh mặt trời biến những đồng cỏ khô cằn thành một biển xanh bất tận. Nhưng đối với loài báo Zepa, mùa mưa không chỉ là thời điểm sung túc, mà còn là một thử thách khắc nghiệt. Những ngọn cỏ cao muốn có nơi ẩn náu để báo Zepa ẩn náu khỏi kẻ thù phát triển đến. Chiều cao từ 3 đến 5 mét, tạo thành một bức màn cản trở kẻ săn mồi tầm nhìn của loài báo Zepa. Loài này phụ thuộc rất nhiều vào thị lực sắc bén của mình hơn là khứu giác. Điều này trở thành một trở ngại đáng kể, chuyển động của chúng trở nên thận trọng hơn. Vì cỏ cao không chỉ che giấu con mồi, mà còn là nơi ẩn náu của những kẻ thù đáng gờm như sư tử và linh cẩu. Nước lấp đầy dòng sông và các con sông từng khô cạn như Mara, cùng với các dòng suối nhỏ hơn. Trở lại cuộc sống biến Savannah thành một mạng lưới, đất ngập nước lấp lánh. Tuy nhiên, vẻ đẹp này mang lại rủi ro địa hình lầy lội, khiến mọi bước đi trở nên bấp bênh hơn. Đôi chân dài và móng vuốt không thể thu vào được của nó, được thiết kế để bám chặt trên mặt đất khô ráo, giờ đây phải đối mặt với bề mặt trơn trượt. Một cuộc rượt đuổi có thể kết thúc bằng một bước hụt,
khiến chúng mất một bữa ăn quý giá, hoặc tệ hơn nữa là sự an toàn của chúng trong những thách thức này. Sự tái sinh của thiên nhiên. Bầy động vật ăn cỏ di cư từ mọi hướng. Những con thú hoang dã và ngựa vàng di chuyển hàng dặm để đến được đồng cỏ tươi tốt, thường mang theo những đứa con mới sinh của chúng. Một khoảnh khắc thoáng qua cơ hội cho loài báo Gepa trong chu kỳ sinh tồn và đổi mới tinh tế này. Thế hệ linh dương Thompson trẻ, sinh ra trên bãi cỏ ướt, trở thành mục tiêu lý tưởng cho loài báo. Những chuyển động do dự của chúng tạo cơ hội hoàn hảo cho những bà mẹ báo Gepa, dạy cho con của chúng những bài học đầu tiên về săn bắn. Tuy nhiên, đó không phải là một nhiệm vụ dễ dàng. Sư tử và linh cẩu cũng tụ tập gần nguồn nước, biến mọi cuộc săn mồi thành một trận chiến tiềm năng. Mưa không chỉ lấp đầy sông mà còn sinh sôi, nảy nở vô số cây keo với tán lá xanh tươi, phát triển cao hơn, cung cấp nơi trú ẩn tạm thời trong những trận mưa lớn. Những bụi cây nhỏ cũng phát triển mạnh, tạo ra một hệ sinh thái phong phú với nhiều loài chim nước và côn trùng. Trong khi đó, báo mẹ mang trong mình cuộc sống mới, bắt đầu một hành trình đầy thử thách trong suốt 90 đến 100 ngày. Sự sống còn của nó không chỉ phụ thuộc vào bản năng săn mồi mà còn phụ thuộc vào khả năng trốn tránh những loài lớn hơn. Những kẻ săn mồi sư tử, linh cẩu và báo hoa mai liên tục cảnh giác, sẵn sàng biến con báo mẹ dễ bị tổn thương thành con mồi. Trong thời điểm quan trọng này, nhu cầu năng lượng của nó tăng lên đáng kể. Nó cần khoảng 10 kg thịt mỗi ngày để cung cấp đủ dinh dưỡng cho sự phát triển của nó, con non. Con mồi phổ biến nhất của nó bao gồm linh dương Impala và linh dương Thompson khi đến thời điểm sinh con. Báo mẹ cẩn thận lựa chọn những khu vực có cỏ cao từ 12 đến 20 inch. Để ẩn náu sự chuẩn bị là điều cần thiết để bảo vệ những đứa con sơ sinh mỏng manh của mình trong một thế giới đầy nguy hiểm. Trong savan khô cằn, nơi sự sống và cái chết thường chỉ cách nhau một hơi thở, một sinh vật mỏng manh xuất hiện. Con báo Gepa nhỏ bé và mỏng manh được bao phủ trong lớp lông màu xám bạc, giống như sương mù buổi sớm. Những chú báo con này không chỉ là biểu tượng của một khởi đầu mới, mà còn là lời nhắc nhở về hành trình gian khổ phía trước, sinh ra trong im lặng. Một lứa thường bao gồm 3 đến 5 con mỗi con, nặng khoảng 0,6 đến 75 gram. Chúng nhỏ và yếu ớt với đôi mắt nhắm nghiền và đôi chân quá yếu để đứng khi mới sinh ra. Những chú báo Gepa con hoàn toàn phụ thuộc vào mẹ chúng, không thể tự vệ, không thể chạy và không thể nhìn thấy thế giới mỗi ngày. Sinh tồn là một chiến. Lớp lông trên một chú báo Gepa con rất khác so với lớp lông của một con trưởng thành. Lớp lông màu xám bạc này kéo dài từ đầu xuống lưng, giống như một chiếc áo choàng mềm mại, không chỉ mang lại cho chúng vẻ ngoài đặc biệt mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc ngụy trang. Một số nhà nghiên cứu tin rằng lớp lông này khiến báo Gepa con giống với lửng mật, loài động vật hung dữ mà nhiều loài săn mồi lớn hơn, tránh được sự bắt chước, có thể đóng vai trò là cơ chế phòng thủ, ngăn chặn các mối đe dọa tiềm tàng. Ngoài ra, lớp lông giúp báo Gepa con hòa mình vào cỏ cao hoặc bụi cây, khiến chúng khó bị các loài săn mồi như sư tử, linh cẩu và báo hoa mai phát hiện. Các nghiên cứu từ 2023 chỉ ra rằng lớp lông làm giảm nguy cơ bị động vật săn mồi phát hiện khoảng 30%, khi báo Gepa con vẫn đứng yên trong môi trường dày đặc. Nhưng ngay cả với điều này, tỷ lệ sống sót của ngụy trang vẫn còn ảm đạm, khoảng 70%. Số con báo Gepa không sống sót qua 3 tháng trong thế giới khắc nghiệt này. Sự sống sót không phải là sự đảm bảo, mà là một đặc ân. Sư tử, những kẻ thống trị của Savannah, không bao giờ bỏ lỡ cơ hội để loại bỏ những đối thủ cạnh tranh trong tương lai. Trong khi đó, bầy linh cẩu liên tục rình rập sẵn sàng đánh cắp con mẹ của báo Ba, thường bỏ lại đàn con của nó đói những kẻ săn mồi hung dữ này. Thậm chí có thể coi báo Gepa con là con mồi những ngày đầu của sống của báo Gepa con đầy rẫy nguy hiểm, không thể tự bảo vệ mình hoặc chạy trốn dựa vào tiếng kêu của mình. Để cứu tiếng kêu của báo Gepa con giống với tiếng chim hơn là tiếng mèo. Tiếng vọng khắp đồng cỏ âm thanh này
đóng vai trò là cách để báo giao tiếp với mẹ của chúng. Tiếng kêu có thể truyền đi xa tới 500 mét, đủ xa để mẹ nghe thấy mà không thu hút sự chú ý của những kẻ săn mồi. Khi được 2 tuần tuổi, mắt của báo Zepa con bắt đầu mở, chào đón thế giới khắc nghiệt lần đầu tiên khi được 4 tuần tuổi. Những bước đi đầu tiên của chúng, đôi chân nhỏ bé của chúng loạng choạng trên bãi cỏ. Những bước đi này không chỉ là những cột mốc về mặt thể chất, mà những bài học quan trọng về sự sống, còn chúng luôn ở gần mẹ. Quan sát mọi hành động của cô ấy dạy chúng cách ẩn nấp, lắng nghe và chờ đợi. Đến 6 tuần tuổi, những chú báo con bắt đầu thực hành những bài học săn mồi đầu tiên của chúng. Mẹ mang về những con mồi nhỏ như linh dương Thompson còn sống, cho phép những chú báo con học hỏi thông qua thử nghiệm và sai sót. Mỗi cú lao vào sương mù trở thành khoảnh khắc phát triển ngay cả khi chúng lớn lên. Những chú báo Gepa còn đối mặt với những hạn chế về thể chất, chỉ nặng khoảng 8 kg khi được 3 tháng tuổi. Chúng vẫn là mục tiêu dễ dàng cho những kẻ săn mồi lớn hơn. Nhưng những khoảnh khắc nguy hiểm này dạy chúng di chuyển nhanh chóng và lặng lẽ qua đồng cỏ bằng kích thước nhỏ bé của mình để tránh bị phát hiện. Đôi chân của chúng phát triển mạnh mẽ hơn, cho phép chúng theo kịp mẹ trong những hành trình dài hơn mỗi ngày. Chúng có thể di chuyển từ 2 đến 5 dặm. Một chuyến đi đầy thử thách thể hiện khả năng phục hồi ngày càng tăng của chúng. Vẫn không phải tất cả đều sẽ sống sót. Tỷ lệ tử vong của những chú báo Gepa con vẫn cao, chỉ khoảng 5% đạt đến độ tuổi trưởng thành. Nhưng những chú báo Gepa sống sót trở thành biểu tượng của khả năng phục hồi. Những đặc điểm của chúng được mài giũa thành công cụ để sinh tồn. Khi mặt trời lặn trên Savannah, những chú báo Gepa con tiếp tục hành trình của chúng. Chúng định hướng những ngày đầu tiên của mình với bản năng được rèn luyện bởi những cơn gió mạnh và cỏ đung đưa trên thế giới này. Mỗi hơi thở của chúng là một minh chứng cho sức mạnh của sự sống mong manh, nhưng dữ dội, nhỏ bé nhưng tự hào. Mặt trời rực rỡ của Savannah chiếu xuống bãi cỏ vàng, nơi một mẹ báo Gepa lặng lẽ thực hiện sứ mệnh lớn nhất của cuộc đời mình là bảo vệ và nuôi dưỡng đàn con trong một thế giới mà ngay cả một sai lầm nhỏ nhất cũng có thể dẫn đến cái chết. Không có đồng minh hay bạn đồng hành, cô ấy dựa vào khả năng phục hồi và bản năng để dẫn đường con đường của mình trong những tuần đầu tiên. Mẹ liên tục di chuyển, thay đổi nơi trú ẩn sau mỗi 3 đến 4 ngày để ngăn đàn con của mình tích tụ, giảm nguy cơ bị linh cẩu hoặc chó rừng phát hiện. Mọi động thái là một canh bạc, nhưng cô ấy không còn lựa chọn nào khác để sống sót. Cô ấy phải tiếp tục di chuyển xa hơn, cung cấp nơi trú ẩn. Người mẹ vẫn cảnh giác với các mối đe dọa. Khi một con sư tử hoặc linh cẩu đến gần, cô ấy đã sẵn sàng rời khỏi đàn con của mình và đánh lạc hướng. Kẻ săn mồi bằng tốc độ vô song của mình, cô ấy có thể chạy theo hướng ngược lại, tạo ra tiếng động, đánh lạc hướng, hoặc thể hiện sự nhanh nhẹn của mình để thu hút sự chú ý khỏi cô ấy. Một chiến lược nguy hiểm thường bảo vệ đàn con của cô ấy. Báo mẹ phải săn mồi 2 đến 3 ngày một lần. Nhiệm vụ này đặc biệt khó khăn trong mùa khô, khi con mồi khan hiếm. Một cuộc săn thành công mang lại 7 đến 8 kg thịt nuôi sống cả nó và đàn con trong vài ngày. Tuy nhiên, không phải cuộc săn nào cũng kết thúc suôn sẻ. Những kẻ săn mồi khác luôn rình rập sẵn sàng đánh cắp bữa ăn mà mẹ vất vả kiếm được bữa ăn. Trên thảo nguyên nơi sự sống và cái chết, song hành vai trò của báo mẹ là minh chứng cho khả năng phục hồi và tình yêu vô điều kiện. Mỗi cuộc săn, mỗi lần thỏi nguy hiểm và mỗi bài học dạy cho đàn con của mình đều phản ánh bản năng không lay chuyển của nó trong việc bảo vệ chúng. Nhờ sự chăm sóc và hướng dẫn của nó, một phần nhỏ báo con sống sót sẽ trở thành những kẻ săn mồi đáng tự hào, tiếp tục di sản của loài động vật nhanh nhất trên trái đất, đồng cỏ thảo nguyên.
giống như một kiệt tác hoang dã, nơi mọi đường nét của thiên nhiên kể một câu chuyện về sự sống và cái chết trong không gian rộng lớn này. Những chú báo con bắt đầu hành trình trưởng thành. Những sinh vật nhỏ bé có đôi chân thon thả này phải học cách chiến thắng trong cuộc đấu tranh khắc nghiệt giữa sự sống còn và tuyệt chủng. Bình minh trải dài trên thảo nguyên, ánh sáng vàng nhạt của nó tràn ngập trên vùng đất nơi mỗi làng nhó nhẹn, mang theo tiếng thì thầm xào xạc của cao trong không gian rộng lớn này. Mọi chuyển động đều mang theo sức nặng của sự sống còn giữa đồng bằng rộng. Mở một con báo mẹ bắt đầu một buổi sáng mới, nhiệm vụ của nó không chỉ là săn mồi mà còn là truyền lại những bài học sinh tồn quan trọng cho đàn con của nó. Đây không chỉ là cuộc săn tìm thức ăn mà là một hành trình để truyền bản năng vào mỗi bước sải và bước nhảy của thế tiếp theo. Trên đồng cỏ khô cằn, một cuộc đối đầu đầy kịch tính diễn ra giữa một con báo mẹ giàu kinh nghiệm và một con linh dương Grants, một con mồi nặng gấp đôi trọng lượng của nó. Nhưng không phải cuộc săn nào cũng kết thúc bằng chiến thắng. Đây không chỉ là cuộc truy đuổi thức ăn mà là một trò chơi sinh tử. Con báo mẹ lao vào một cuộc chạy nước rút như gió. Cơ thể nó được sắp xếp hợp lý để tăng tốc khi nó thu hẹp khoảng cách. Nhưng con linh dương không phải là mục tiêu dễ dàng. Cặp sừng sắc nhọn dài 30cm của nó trở thành yếu tố quyết định xoay chuyển tình thế trong tích tắc. Một cú đâm dữ dội khiến con báo ngã xuống đất trong một khoảnh khắc định mệnh. Kẻ săn mồi trở thành kẻ dễ bị thương. Một lần thất bại có nghĩa là chỉ mất một bữa ăn đối với báo mẹ. Một cuộc săn thất bại khiến đàn con của nó đói, khiến chúng dễ bị tổn thương hơn trước những kẻ săn mồi khác. Nhưng trong đồng cỏ hoang dã, thất bại cũng là một khắc nghiệt nhưng quan trọng, đưa những bài học về sự mong manh của cuộc sống. Con báo mẹ sẽ không từ bỏ. Bước đi tiếp theo của nó, khi nó chọn một mục tiêu dễ truy đuổi hơn, là một con hoang dã non yếu và dễ bị tổn thương, ít rủi ro hơn. Lần này con báo Zepa không chỉ dựa vào tốc độ vô song của mình mà còn dựa vào tính toán chính xác. Khi tiếp cận từ phía sau, các chuyển động của nó rất cẩn thận và có chủ đích để tránh bị phát hiện. Bộ lông đốm của nó hòa quyện một cách liền mạch với cỏ vàng, cho phép nó gần như biến mất giữa thảm thực vật cao từ 12 đến 20 inch. Giữ cơ thể nó thấp xuống đất, nó di chuyển chậm rãi, giảm thiểu sự xáo trộn trong không khí xung quanh nó. Trong vòng vài giây, nó tấn công móng vuốt sắc nhọn của nó, làm đổ con bê và hàm răng mạnh mẽ của nó tung ra cú cắn. Cuối cùng kết thúc cuộc rượt đuổi. Cuộc săn này không chỉ là bữa ăn nuôi dưỡng, mà còn là bài học sinh tồn đầu tiên cho đàn con của nó. Mẹ kéo con mồi trở lại nơi đàn con của nó ẩn náu. Đôi mắt tò mò của chúng lấp lánh khi chúng tụ tập quanh xác chết, háo hức học hỏi bước sang một bên mẹ, cho phép đàn con của mình tiếp cận và làm quen với mùi hương và thân xác của con mồi. Trải nghiệm thực tế này là cách chúng bắt đầu hiểu được sự phức tạp của cuộc săn, một kỹ năng quan trọng mà chúng sẽ cần phải thành thạo muốn sống sót trong thảo nguyên khắc nghiệt. Bầy báo Zepa con bắt đầu cuộc hành trình của chúng học từ khi còn rất nhỏ. Chỉ mới vài tuần tuổi, chúng đi theo mẹ âm thầm quan sát mọi động thái của mẹ trong khi đi săn. Thị lực sắc bén của mẹ có khả năng phát hiện con mồi từ cách xa gần 3 dặm, trở thành bài học đầu tiên của chúng về nhận thức khi di chuyển qua cỏ cao từ 30 đến 60 cm. Chúng học cách giữ cơ thể thấp, sát mặt đất, che giấu sự hiện diện của mình. Savannah không chỉ là nhà của chúng mà còn là lớp học dạy chúng các kỹ năng sinh tồn thiết yếu. Những bước đi đầu tiên của nó khá vụng về vì chúng thường đi theo sau mẹ, dừng lại để quan sát mẹ ẩn nấp và tiếp cận con mồi. Ở giai đoạn này, chúng không đủ nhanh hoặc đủ khỏe để tham gia săn mồi. Nhưng bản năng của chúng đang bắt đầu phát triển. Chúng quan sát cách mẹ chọn. Mục tiêu của nó thường là linh dương Thompson còn nhỏ, và mỗi cuộc săn trở thành một bài học sống động và quan trọng
in sâu vào trí nhớ của chúng. Khi chúng được 3 tháng tuổi, báo con bắt đầu những bài học thực hành đầu tiên. Mẹ của chúng bắt những con mồi nhỏ và mang về khi còn sống, để chúng luyện tập với những lần thử đầu tiên của chúng. Thật khó xử, những cú vồ thiếu độ chính xác và hàm của chúng quá yếu để có thể cắn chết con mồi, nhưng thất bại là một phần thiết yếu của quá trình học theo thời gian. Chúng tinh chỉnh các kỹ thuật của mình, học cách sử dụng móng vuốt để giữ chặt con mồi, hạ gục nó và cắn chết vào cổ họng. Những kỹ năng săn mồi quan trọng này được mài giũa thông qua thực hành lặp đi lặp lại. Tuy nhiên, các bài học sinh tồn không chỉ giới hạn ở việc săn mồi, mà nó cũng phải học cách nhận biết và ứng phó với các mối đe dọa. Sư tử, linh cẩu và chó rừng là mối nguy hiểm lớn nhất của chúng. Theo dữ liệu năm 2023 từ Công viên Quốc gia Serengeti, lên đến 50% số con mồi của báo Zepa bị những loài săn mồi khác đánh cắp. Học cách lắng nghe những âm thanh ở xa để xác định các dấu hiệu nguy hiểm và quan sát phản ứng của mẹ chúng. Ngay cả tiếng động nhỏ nhất cũng có thể báo hiệu sự hiện diện của một loài săn mồi. Mẹ báo Zepa sử dụng những âm thanh rít nhẹ như một ngôn ngữ cảnh báo, ra hiệu cho nó nằm yên hoặc tản ra để tránh phát hiện. Báo Zepa mẹ mỗi giây đều được tính là bữa ăn sắp kết thúc. Mẹ có thể phát ra tiếng rít nhẹ, nó ngẩng đầu nhận ra tín hiệu và nhanh chóng tản ra. Một cái bóng xuất hiện trong khoảng cách. Một con linh cẩu đơn độc bị thu hút bởi mùi máu, thận trọng tiến lại gần. Đôi mắt sắc bén và chiếc mũi nhỏ xíu tập trung vào xác chết. Nhưng con báo mẹ không lùi bước, nó bước ra xa đàn con của mình, thừa nhận tiếng gầm gừ nhỏ như một lời cảnh báo. Trong khoảnh khắc căng thẳng, nó sử dụng tốc độ và sự nhanh nhẹn của mình để đánh lạc hướng con linh cẩu, dụ nó tránh xa đàn con của mình. Bằng một cú tăng tốc và thay đổi hướng đột ngột, nó buộc con linh cẩu mất tập trung. Chiến lược của mình có hiệu quả. Và khi mối đe dọa biến mất, nó quay trở lại với đàn con của mình. Bài học đã hoàn thành. Không chỉ đàn con đã ăn thịt, mà chúng còn học được cách xử lý nguy hiểm, lắng nghe tín hiệu và hành động theo bản năng để sinh tồn các tình huống. Từ 6 đến 12 tháng tuổi, tốc độ và sức mạnh của nó cải thiện đáng kể. Chúng bắt đầu tham gia vào các cuộc săn thực sự, đạt tốc độ lên đến 40 dặm giờ và dần dần đạt tới 58 dặm giờ ở giai đoạn này. Các chiến thuật săn phối hợp, chúng hoạt động cùng với mẹ và anh chị em của mình. Chúng thực hành các chiến lược. Một con đánh lạc hướng con mồi trong khi con kia tiếp cận từ phía sau. Mỗi lần thử là một bài kiểm tra bản năng và kỹ năng, đánh dấu sự tiến bộ đáng kể trong quá trình phát triển của chúng như những thợ săn độc lập. Mặc dù báo Zepa là loài động vật trên cạn nhanh nhất, nhưng phải đối mặt với những thách thức đáng kể, ngay cả trong môi trường sống của chính nó. Đồng cỏ rộng mở nơi tốc độ của nó là vô song, cũng khiến nó bị sư tử và linh cẩu săn mồi. Mối đe dọa liên tục này buộc báo Zepa phải di chuyển thường xuyên để tìm kiếm lãnh thổ an toàn hơn và bãi săn mới. Sự khác biệt rõ rệt về sở thích, môi trường sống giữa những loài mèo lớn nhấn mạnh sự đa dạng đáng kinh ngạc của thiên nhiên. Nếu báo hoa mai là bậc thầy của sự tàng hình và sư tử là kẻ thống trị Savannah, báo Zepa là nghệ sĩ của tốc độ. Nhưng khi môi trường sống thu hẹp, vai trò của báo Zepa trong hệ sinh thái ngày càng trở nên bấp bênh, mặc dù đôi khi bị nhầm lẫn với báo hoa mai do ngoại hình hơi giống nhau. Báo Zepa không phải là loài mèo lớn thực sự như những loài sư tử, hổ, báo và báo đốm, không giống như loài báo Zepa. Họ hàng của chúng là báo Zepa phát ra những tiếng kêu độc đáo. Chúng kêu như chim kêu, gừ gừ khi thư giãn và rên rỉ để giao tiếp, trong khi những âm thanh này thiếu sự hiện diện, uy quyền của tiếng gầm sư tử. Chúng đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì mối liên hệ giữa mẹ và đàn con của nó. Trên khắp vùng Savannah rộng lớn, báo Zepa là loài săn mồi cực kỳ chuyên nghiệp.
Một sự khác biệt vừa là sức mạnh vừa là sự yếu đuối của chúng. Cơ thể chúng nặng từ 777 đến 143 kg được tạo ra để tốc độ, không phải để chiến đấu. Ngược lại, sư tử và hổ có thể nặng tới 420 và 660 kg dựa vào sức mạnh thô bạo để chế ngự con mồi. Thể hình thanh mảnh của báo Zepa kết hợp với đôi chân dài, linh hoạt và khung xương nhẹ cho phép chúng đạt tốc độ lên tới 70 dặm/giờ. Mỗi bước có thể dài tới 2 đến 3 mét, gần gấp đôi báo hoa mai hoặc hổ. Khả năng thích nghi độc đáo nhất của báo Gepa là đường nét mềm mại của chúng, hoạt động giống như một lò xo, cho phép cơ thể kéo dài và nén trong mỗi sải bước. Điều này tạo ra sự kết nối liền mạch giữa tốc độ và sự nhanh nhẹn. Đuôi của chúng dài từ 60 đến 84 cm, đóng vai trò như bánh lái, giúp chúng giữ thăng bằng và thực hiện các cú ngoặt gấp trong các cuộc rượt đuổi tốc độ cao. Không giống như các loài mèo lớn khác, có móng vuốt bán thu vào được thiết kế để bám chặt hơn, tối ưu hóa cơ thể của chúng cho tốc độ hơn là sức mạnh. Báo Zepa cũng khác biệt về mặt xã hội. Trong khi sư tử sống theo bầy từ 10 đến 20 thành viên với các vai trò được xác định, và báo hoa mai là thợ săn đơn độc, báo Gepa được thường hình thành liên minh các nhóm nhỏ gồm 2 hoặc 3 thành viên, thường là anh em, giúp chúng bảo vệ lãnh thổ rộng lớn, trải dài tới 58 dặm vuông. Báo Gepa cái mặt khác sống đơn độc, tập trung vào việc nuôi con trong gần 2 năm. Báo Gepa mẹ dạy con cách rình mồi, tăng tốc và hạ gục con mồi, chuẩn bị cho chúng khả năng sinh tồn trong môi trường khắc nghiệt. Tuy nhiên, sự sinh tồn của báo Gepa con gặp rất nhiều thách thức, bị các loài lớn hơn như sư tử và linh cẩu săn mồi, dẫn đến tỷ lệ tử vong lên tới 70% trong năm đầu tiên của cuộc đời. Điều này gây ra trở ngại đáng kể cho việc duy trì quần thể của chúng, trong khi sư tử, hổ và báo cũng phải đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng. Khả năng thích nghi của chúng và cạnh tranh thường mang lại cho chúng triển vọng sống sót tốt hơn. Gepa sử dụng các chiến lược săn mồi riêng biệt so với họ hàng báo đen, thay vì phục kích con mồi từ bóng tối như báo hoa mai hoặc phối hợp các tấn công theo nhóm như sư tử. Báo Gepa dựa vào tốc độ vô song của chúng trong ánh sáng ban ngày của Savannah. Tuy nhiên, điều này phải trả giá. Trong một cuộc rượt đuổi, cơ thể chúng nóng lên nhanh chóng, hạn chế tốc độ tối đa của chúng. Chạy nước rút chỉ còn 20 đến 60 giây. Điều này cần độ chính xác trong cuộc săn của chúng, vì chúng phải cách mục tiêu từ 100 đến 150 mét để đảm bảo thành công. Ngược lại, báo hoa mai xuất sắc trong các cuộc phục kích dựa trên sức mạnh từ các vị trí ẩn trong bụi rậm hoặc cành cây cao. Chúng tấn công bất ngờ và kéo con mồi nặng tới 150 kg lên cây cao hơn nhiều so với khả năng của báo Gepa. Trong khi sư tử và hổ với cơ bắp mạnh mẽ và trọng lượng tuyệt đối của chúng, mục tiêu lớn hơn như trâu rừng và thú hoang dã là những thách thức đơn độc báo Gepa không bao giờ có thể vượt qua. Trong bản giao hưởng phức tạp của thiên nhiên, mỗi loài đóng một vai trò độc đáo. Nghệ thuật của báo Gepa nằm ở tốc độ, độ chính xác và sự nhanh nhẹn, khiến chúng trở thành một nhân vật đặc biệt trong số những loài mèo lớn. Nhưng khi môi trường sống bị thu hẹp và các mối đe dọa gia tăng, tương lai của báo Gepa phụ thuộc vào lá chắn. Một lời nhắc nhở về sự tương tác tinh tế giữa quá trình tiến hóa, sự sống còn và các lượng không ngừng thay đổi. Một trong những thách thức lớn nhất mà báo Gepa phải đối mặt ngày nay là tình trạng cận huyết do sự phân mảnh môi trường sống và số lượng quần thể ngày càng giảm. Vì những sinh vật Majestic Grey này buộc phải sinh sản trong các nhóm nhỏ biệt lập. Sự đa dạng di truyền của chúng đã giảm đáng kể. Sự mất mát này khiến chúng dễ bị bệnh tật, và những thay đổi về môi trường trong hàng nghìn năm, bộ gen của báo Gepa đã bị suy thoái nghiêm trọng, để lại tác động sâu sắc đến khả năng sinh tồn của chúng. Hành trình tiến hóa của chúng giống như một dòng sông bị chặn bởi các con đập, làm gián đoạn dòng chảy tự nhiên của biến thể di truyền đã từng phát triển mạnh mẽ. Báo Gepa hiện đang đấu tranh để duy trì sự hiện diện của mình, từng bước một cuộc chiến để sinh tồn trong trận chiến này. Mọi hành động của con người đều mang sức mạnh định hình số phận của mình mà không cần những nỗ lực bảo tồn mạnh mẽ hơn. Những bước tiến đáng tự hào của loài báo có thể trở thành không gì hơn là những ký ức rải rác trên đồng bằng,
bụi bặm của châu Phi. May mắn thay, nhân loại đã không từ bỏ thiên nhiên. Các hành lang sinh thái như Kavango Zambezi Trans, khu bảo tồn biên giới Kaza, trải dài 170.000 dặm vuông, đã kết nối lại quần thể báo Zepa bị phân mảnh. Các hành lang này đóng vai trò là đường dây cứu sinh, giảm sự cô lập về mặt di truyền và hỗ trợ phục hồi quần thể. Theo báo cáo năm 2023 của Quỹ Bảo tồn báo Zepa, quần thể báo Zepa gần các hành lang này đã tăng 15% chỉ trong 3 năm. Trong bối cảnh cạnh tranh khốc liệt, các cộng đồng địa phương đang áp dụng các phương pháp thân thiện với động vật hoang dã, sáng tạo để cùng tồn tại với báo Zepa ở Namibia. Việc sử dụng chó bảo vệ và chuồng gia súc an toàn đã giảm tổn thất gia súc xuống 50% và số vụ giết báo Zepa giảm 80%. Các công nghệ tiên tiến như máy bay không người lái và cảm biến nhiệt ở Masai Mara của Kenya đã hạn chế nạn săn trộm, cứu được hơn 120 động vật ăn thịt. Chỉ tính riêng năm 2024, các chương trình tái du nhập ở Nam Phi, Finder tư nhân trò chơi khu bảo tồn cũng đã thành công khi trao cho hơn 100 con báo Zepa một cơ hội thứ hai với tỷ lệ sống sót sau khi được thả là 70%. Một khi đồng cỏ cằn cỗi giờ đây tràn đầy hy vọng. Một ví dụ nổi bật về thành công của công tác bảo tồn là tìm một khu bảo tồn tư nhân. Trong khoảng thời gian từ năm 2020 đến năm 2024, hơn 100 con báo đã được tái thả, dẫn đến sự gia tăng 30% quần thể một hành lang sinh thái trải dài 200 dặm vuông, hiện kết nối tìm thấy với khu bảo tồn lân cận, giảm nguy cơ cận huyết và tăng cường đa dạng di truyền. Các công nghệ giám sát tiên tiến đã ngăn chặn hơn 50 vụ săn trộm chỉ tính riêng trong năm 2023. Sự tham gia của cộng đồng đã củng cố thêm những nỗ lực này bằng các sáng kiến như cải thiện chăn nuôi và giáo dục bảo tồn, giảm xung đột giữa con người với động vật hoang dã và giết hại báo Zepa xuống 80%. Mỗi bước tiến trong quá trình phục hồi của báo Zepa tượng trưng cho một tương lai bền vững cho các hệ sinh thái của châu Phi, bảo vệ môi trường và bảo tồn động vật hoang dã. Không phải là trách nhiệm của một cá nhân hay tổ chức nào đó, mà là nghĩa vụ chung để bảo vệ tương lai của hành tinh. Chúng ta phải hành động bằng cách hỗ trợ các chương trình bảo tồn, tạo ra các hành lang sinh thái, giám sát quần thể động vật hoang dã, giáo dục cộng đồng về đa dạng sinh học và thúc đẩy du lịch bền vững. Các hành động nhỏ từ việc giảm rác thải carbon đến quyên góp cho các tổ chức bảo tồn đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ sự sống trên trái đất cùng nhau. Chúng ta có thể tạo ra sự khác biệt, làm việc với thiên nhiên để tạo ra một hành tinh an toàn cho loài báo Zepa và chính chúng ta. Nếu bạn đã từng đến thăm Savan châu Phi, hãy chia sẻ kinh nghiệm của bạn trong phần bình luận bên dưới. Câu chuyện của bạn có thể truyền cảm hứng cho những người khác tham gia nỗ lực bảo tồn các hệ sinh thái này cho tương lai.